giờ á các bạn sẽ ta sẽ vẽ một cái đường ở trên đây nè, rồi để cắt cái lỗ ha. Cái này mình làm giống như kênh Bun Bun Swiss nha. Cắt một cái lỗ như thế này nha. Nhưng mà nó sẽ có một cái cây ở đây nữa. Đâu một chút nữa mình sẽ giới thiệu thêm một nguyên liệu mà ở trong nhà ai cũng có nha. Giờ thì mình sẽ cắt nó ra. Để xíu nữa mình gắn cái cây vào ha. Rồi mình đã cắt xong cái hũ này rồi, và bây giờ sẽ xuống cái phần dưới đây để cái phần lấy cái đồ đó ra ha. Cắt một cái ô vuông đi. Một cái ô vuông dày. Cắt nó để cánh cửa ra nha, giống như cái nãy trên đây nè. Đã cắt xong rồi ha, và mình có gắn một cái nơ đây cho nó đẹp. Rồi cái cổ nó sẽ như thế này. Đó. Chúng ta sẽ vẽ một vài thứ chi tiết để cho người ta biết được cái cổ, chứ để vậy thì cũng không có biết ha. Rồi bây giờ sẽ cắt thêm một cái khe để đựng đồng xu vào, và chuẩn bị làm thêm một cái khay ở bên trong này nữa nha. Xong cái lỗ đồng xu rồi các bạn ơi. Đây. Có vẻ nó còn nhỏ ha, nên chắc anh nó to một tí để đựng vừa đồng xu. Bây giờ á mình có một cái cây như thế này ha, nó phải bỏ dừa vào cái này bằng như thế này. Rồi mình đã như thế này đó, dán băng keo nó lại như thế này ha. Nó bỏ dừa và phải để cái ngăn để kéo ra kéo vô như thế này. Xong vậy là đã hoàn thành, và bây giờ sẽ thử nghiệm cho mọi người coi nha. Và bây giờ sẽ thử nghiệm nha. Đây, một cái xu. Quên, trước tiên cho kiểm tra bên trong không có cái gì hết nha. Đây, không có gì hết. Rồi. Cho xu vào. Kéo ra. Đẩy vào. Mở ra nào. Ta-da! Một bé Squishy. Và bây giờ sẽ lật tẩy luôn cho mọi người coi nha. Đây, khi mà bỏ Squishy vào, có thể bỏ trước qua đây nè. Đó, nó như thế này. Khi mà bạn kéo ra đó, các bạn kéo ra nó sẽ thụt ra dèo, Squishy sẽ bị rớt xuống dưới ha. Đó, chỉ đơn giản vậy thôi. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nhớ nhấn like, subscribe kênh mình để nhận được nhiều video hay hơn nha. Tạm biệt.